ma vô chướng ngại. Bình tích kiêu ma vô chướng ngại. Bình tích kiêu ma vô chướng ngại. Đà ký chạm biệt yêu ba, dám có hàn chàng chứng minh công đức ngang hoa.
thị xa môn tiến vương thượng vương lao lợi tiến vương hạ phương triển vương thánh vương trung cung vương binh tam đa thị đại tướng quân tư nguyện tướng thừa phật đầu trọng y thị ca hà tinh công phụ tiến Thank you.
Gửi cho con nha. Rồi, à. Là đăng lên TV. Con tha hồ con xem. Thôi dừng lại. Cắt nhẹ cái thôi. Ra ngoài đường. Ra ngoài đường con ạ. Ra ngoài đường đi từ góc kia ạ. À đi vậy đi, đi dép. Con cứ ra qué ngoài đấy một tí đi. Ngoài đường một tí đi. Đấy, con ra qué đấy một tí. Có. Có rồi vừa. Vâng, vừa mới có rồi. Dạ, đấy, đúng rồi. Thì người tại kinh nghỉ lai tán con hoa cô bộ hồ bộ thế thì già thì nam thì nam thì đáp con hà đáng
Pháp hành tứ thỉnh chín táo phù hòa tiêu tiêu phế phục nhân niệm hết ngay từ tỷ đến bến lấy tỷ nhưng không được theo các tâm cùng thiện hương hòa thiện đáng cận chân hương trí tâm thái thiện trước tư vẻ thủ vị chánh phương ngôn là kỳ phương phi lý ngũ phần tác thành kỳ phi cố thể phung phi đông phương tiểu phi quân nam phương bắc tuyến quân tây phương lục tất quân bắc phương ngũ ma quân trung phương tam thái quân hộ hầu hộ bá hộ mạnh hộ trọng hộ hàng hộ phong hộ tuy gia phổ thông thổ đa quân phật tuy nguyện đồng cơ pháp lực phật duy thành quang đáng càng càng chứng minh công đức phương hoa thể nhất tâm cùng thiện quyền tư lục hợp bị liệt tứ vi cử hung ác cái đa phương tập kim cường tứ thủ giới trung duy ngũ phương thổ công địa thủ thổ phủ thành kỳ thanh long mạch thổ thu sức quyền của thành quân kiểu công a pháp ca quan a ta hoa phù a tận đại quan a cấm kỳ tận nhất thiết vì linh thị a vì a người anh bắt ra thả vì quan thị a đang có đàn chàng chứng minh công đức thượng hóa tình thượng lai kinh thỉnh kỹ hạ vân vân giáo hữu an quả tâm ngôn cảnh hương thị phòng tần đức tầm phong lai đáng hạ pháp liên tâm nguyện chính tra cả kỷ phương ứng hiện biến quang minh quang đáng đàn chàng an vị tòa an tra ma la sa hạ an tra ma la sa hạ la ta an tra ma la an tra ni hạ hương hoa tình nhất tâm thành hạ phụng hạ thỉnh phong ngã càng hạ tổ tiên tập tâm môn hiếu tử trí thành cung những cầu đức nguyện vì tổ tiên đáng tự lần bảo hộ tử công na các canh tứ thời pháp thiết hưởng thiên nguyên an bắc đế cha ta hạ an bắc đế cha ta hạ an bắc đế cha ta hạ